Kính thưa các quý vị đại biểu, các thầy cô giáo, lời đầu tiên cho phép em được gửi đến thầy cô giáo, các quý vị đại biểu lời kính chúc sức khỏe và thành công. Thưa quý vị, ngay bây giờ chúng em xin được dành tặng bài múa hát này để bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc với những người đã dìu dắt chúng em trên con đường học tập. Hai tiếng cô thầy, hai tiếng thân thương mà bài múa Cô ơi thể hiện là món quà ý nghĩa mà chúng em dành tặng cho thầy cô giáo của mình nhân ngày Nhà giáo Việt Nam. Sau đây, tiết mục xin được bắt đầu.